Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Hôm nay, trong chủ đề truyện kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung, tôi xin gửi đến các bạn một nội dung vô cùng thú vị. Trong ỷ Thiên Đồ Long Ký, với những gì mà nhà văn Kim Dung miêu tả về cuộc đời của Chu Chỉ Nhược, tôi cảm nhận rằng đây không phải là một nhân vật phản diện như nhiều người đọc thường nghĩ, mà nàng, theo tôi, là một trong hai nhân vật nữ chính. Hoàn cảnh lúc nhỏ của Chu Chỉ Nhược vô cùng cơ cực, con nhà thuyền gia trên sông Hán Thủy, cuộc sống vật chất đã khó khăn, lại còn mất cả cha và mẹ, khiến nàng không còn nơi nương tựa, bị dồn đến đường cùng. Nếu không có sự xuất hiện của Trương Tam Phong, thì nàng có lẽ đã không còn lối thoát. So với Trương Vô Kỵ, về mặt tinh thần, nàng còn khổ hơn nhiều. Trương Vô Kỵ không chỉ là nam nhi mà chàng còn có nhiều người thân xung quanh, thái sư phụ Trương Tam Phong, các sư thúc, sư bá, và còn có núi Võ đang làm nhà, thậm chí vẫn còn cha nuôi Tạ Tốn. Còn Chu Chỉ Nhược, phận nữ nhi, không còn ai thân thích, Võ đang không phù hợp với nữ nhi, nàng không còn bất kỳ lựa chọn nào khi Trương Tam Phong gửi nàng làm đệ tử cho Diệt Tuyệt Sư Thái. Đối với Chu Chỉ Nhược, Diệt Tuyệt Sư Thái chính là cha mẹ thứ hai của nàng, nuôi nấng, dạy dỗ, là nơi nương tựa, là người thân duy nhất còn lại của nàng, Nga Mi là nhà của nàng. Thử hỏi, nàng biết trông cậy vào ai khi không còn sư phụ? Nàng biết đi đâu nếu không về Nga Mi? Nam nhi còn có thể lang bạt giang hồ, nhưng nữ nhi như nàng, làm sao lang bạt được? Một nét rất đặc trưng của phái Nga Mi là có rất đông đệ tử nữ. Điều này đồng nghĩa với việc ở đâu có nhiều nữ giới, ở đó có nhiều phức tạp vặt vãnh. Những chuyện mà nam giới có thể bỏ qua, thì nữ giới lại không chịu bỏ qua. Một ví dụ điển hình là sư tỷ Đinh Mẫn Quân của nàng. Đinh Mẫn Quân luôn đố kỵ, ghen ghét, giáp tâm hãm hại bất cứ ai làm mụ tức giận. Nhắc đến Đinh Mẫn Quân thì không thể bỏ qua tình tiết vì mụ mà Kỷ Hiểu Phù phải chết dưới tay Diệt Tuyệt Sư Thái. Mụ còn định giết nốt cả con gái của Kỷ Hiểu Phù nhằm tân công với sư phụ. Sau khi Diệt Tuyệt Sư Thái qua đời, chính Đinh Mẫn Quân đã công khai chống lại di mệnh của bà, phá đám Chu Chỉ Nhược làm trưởng môn. Chu Chỉ Nhược là người thông minh, mưu trí. Với hoàn cảnh xuất thân và môi trường lớn lên như vậy, rõ ràng Chu Chỉ Nhược phải vận dụng tất cả kinh nghiệm sống và kiến thức xã hội để tồn tại. Vì thông minh, nàng rất được lòng sư phụ, được truyền dạy Cửu Dương Công và Dịch Kinh Nguyên Lý. Khi phải đấu với Ân Ly, nàng vờ bị thương để không phải sinh tử với Ân Ly. Rõ ràng nàng không muốn làm hại người mà nàng không thù oán, nhưng cũng không muốn làm mếch lòng Đinh Mẫn Quân. Trên đỉnh Quang Minh, nàng mượn việc thỉnh giáo sư phụ để chỉ điểm cho Trương Vô Kỵ đánh thắng phái Hoa Sơn và Côn Lôn. Chu Chỉ Nhược cũng là người tàn nhẫn, thủ đoạn, trộm ỷ Thiên Kiếm và Đồ Long Đao, hãm hại Ân Ly, giá họa cho Triệu Mẫn, âm thầm luyện Cửu Âm Chân Kinh, mưu hại Tạ Tốn. Việc nàng đâm Trương Vô Kỵ một kiếm trên đỉnh Quang Minh, đó là do mệnh lệnh của Diệt Tuyệt Sư Thái. Đến đây cũng cần bàn thêm về Diệt Tuyệt Sư Thái. Anh trai của bà là Phương Bình bị Tạ Tốn giết chết. Sư huynh của bà là Cô Hồng Tử bị tử thương bởi Dương Tiêu của Minh Giáo. Ái đồ của bà, Kỷ Hiểu Phù, người mà bà rất tin yêu, bị quyến rũ bởi chính Dương Tiêu và dám trái ý bà. Diệt Tuyệt Sư Thái cho rằng mình bị mất mát quá nhiều bởi Minh Giáo nên sinh ra thù hận một cách mù quáng. Khi bà muốn tiêu diệt Minh Giáo để rửa hận, gặp phải Trương Vô Kỵ cản trở, thành ra bà hận luôn cả Trương Vô Kỵ. Trong thời đại đó, quan niệm phụ sự tử vong, tử bất vong, bất hiếu rất phổ biến. Chu Chỉ Nhược dù có bản lĩnh đến mấy cũng không thể làm trái quan niệm này, không thể chống lại lệnh của sư phụ. Trước mặt bao nhiêu người, nếu nàng không đâm Trương Vô Kỵ có nghĩa là trở thành phản đồ, liệu Diệt Tuyệt Sư Thái có tha cho nàng không? Kỷ Hiểu Phù cũng vì chống lại Diệt Tuyệt Sư Thái mà vong mạng đó thôi. Nếu nàng không đâm Trương Vô Kỵ, Diệt Tuyệt Sư Thái cũng có thể không giết nàng, chỉ cần đuổi nàng ra khỏi Nga Mi thì nàng cũng chẳng còn nơi nào dung thân, chẳng lẽ lại chạy theo Trương Vô Kỵ? Danh tiết của người con gái đoan trang như nàng sẽ vứt đi đâu? Cực chẳng đã, Chu Chỉ Nhược phải đâm, nhưng kiếm ỷ thiên sắc bén như vậy, tại sao nàng đâm mà Trương Vô Kỵ lại không chết? Việc nàng trộm ỷ Thiên Kiếm và Đồ Long Đao, dùng sắc đẹp mê hoặc và làm hại Trương Vô Kỵ, đó là do di mệnh của Diệt Tuyệt Sư Thái. Bà muốn Chu Chỉ Nhược lấy binh pháp Võ Mục Di Thư để đánh đuổi ngoại xâm, luyện võ công Cửu Âm Chân Kinh để thay bà trả thù Minh Giáo. Để Chu Chỉ Nhược thực hiện di mệnh này, Diệt Tuyệt Sư Thái vừa dùng uy lực ép buộc, vừa quỳ xuống cầu xin. Trong tình huống này, một cô gái chưa đến 20 tuổi như nàng, đã từng chịu ơn cưu mang dưỡng dục của bà,
coi bà như cha mẹ, liệu có dám từ chối? Mặc dù Chu Chỉ Nhược thực hiện di mệnh trộm kiếm và đao, nhưng nàng không hãm hại Trương Vô Kỵ, không chỉ vì nàng yêu Trương Vô Kỵ mà còn vì nàng chịu ơn cứu giúp của chàng. Nếu không có Trương Vô Kỵ, Chu Chỉ Nhược đã bị Triệu Mẫn rạch mặt tại chùa Vạn An. Nàng bị kẹt giữa chữ hiếu và chữ tình, kẹt giữa lý trí và tình cảm, kẹt giữa Diệt Tuyệt Sư Thái và Trương Vô Kỵ. Vậy đây là dã tâm của nàng hay do nàng bị ép buộc? Việc nàng hãm hại Ân Ly và đổ tội cho Triệu Mẫn, 2 lần đối diện với Ân Ly, Chu Chỉ Nhược đã thực hiện 2 hành động mang lại 2 kết quả khác nhau. Lần thứ nhất, trên đường đi đến Quang Minh, nàng vờ bị thương để không phải làm hại Ân Ly. Lần thứ hai, trên đảo Linh Xà, nàng rạch mặt Ân Ly, đổ tội cho Triệu Mẫn. Điều này không có gì khó hiểu. Lần thứ nhất, Ân Ly với nàng không thù oán nên nàng không muốn sinh tử với Ân Ly. Lần thứ hai, thấy Trương Vô Kỵ săn sóc Ân Ly, nàng sinh ra thù oán, nàng không cam tâm nhìn thấy Trương Vô Kỵ cưới Ân Ly. Mặt khác, nàng thù hận Triệu Mẫn vì suýt rạch mặt nàng, làm hại Diệt Tuyệt Sư Thái, đẩy môn phái Nga Mi tan đàn xẻ nghé. Việc nàng làm nhằm nhiều mục đích, vừa loại bỏ tình địch, vừa trả thù cho môn phái và cho cá nhân, vừa giành được Trương Vô Kỵ, vừa lấy được bí kíp võ công. Nếu Chu Chỉ Nhược độc ác như nhiều bạn đọc nghĩ, thì chắc chắn nàng đã làm hại cả Tạ Tốn khi trộm Đồ Long đao để tránh việc Tạ Tốn đòi lại đao, lúc này Tạ Tốn đã bị trúng độc, không có khả năng tự vệ. Chu Chỉ Nhược không làm như vậy vì nàng với Tạ Tốn không thù oán, nàng không muốn Trương Vô Kỵ đau khổ khi thấy cha nuôi bị hãm hại. Tất nhiên, việc làm hại Ân Ly là không thể chấp nhận được, nhưng nếu chỉ dựa vào điều này để kết luận nàng là kẻ ngụy quân tử, ác độc thì chưa thật thuyết phục. Đây chỉ là sự ghen tuông mù quáng, muốn triệt hạ tình địch mà thôi. Đây cũng là điều đáng tiếc nhất cho Chu Chỉ Nhược. Việc nàng âm thầm luyện Cửu Âm Chân Kinh, trong võ lâm giang hồ, kiếm ỷ thiên và đao Đồ Long là báu vật mà rất nhiều cao thủ thèm muốn. Chu Chỉ Nhược thừa hiểu rằng nàng không thể tự bảo vệ mình trước nhiều cao thủ võ lâm nếu như họ phát hiện nàng lấy trộm kiếm ỷ thiên và đao Đồ Long. Nàng cũng hiểu rằng không phải lúc nào Trương Vô Kỵ cũng ở bên cạnh bảo vệ nàng. Bài học khi đối đầu với Triệu Mẫn và Kim Hoa bà vẫn còn đó. Cửu Âm Chân Kinh chính là phao cứu sinh giúp nàng có thể chống lại các cao thủ khác và giúp nàng thực hiện di mệnh của Diệt Tuyệt Sư Thái là đưa Nga Mi trở thành đệ nhất môn phái, dù nàng không muốn cũng phải học. Việc nàng mơ trở thành hoàng hậu, theo suy luận logic, khi Minh giáo thắng thế, Trương Vô Kỵ làm giáo chủ, đương nhiên sẽ trở thành hoàng đế. Nàng được Trương Vô Kỵ thương yêu, được Tạ Tốn đứng ra làm mối kết duyên vợ chồng, thì chuyện nàng mơ trở thành hoàng hậu không có gì sai trái. Câu nói của cổ nhân, nước chọn chỗ trũng mà chảy, người chọn chỗ cao mà đi, hoàn toàn đúng với hoàn cảnh của nàng. Tuổi thơ của nàng gắn liền với cuộc sống cơ cực, trở thành hoàng hậu. Còn cái nàng sẽ không khổ như nàng nữa. Đây là tâm lý chung của tất cả những người làm cha mẹ, chứ không riêng gì Chu Chỉ Nhược. Lại có nhiều độc giả cho rằng, Chu Chỉ Nhược quá tham lam, vừa muốn có công danh vừa muốn có hạnh phúc. Điều này không phải là chỉ có ở Chu Chỉ Nhược, mà nó tồn tại trong mỗi chúng ta. Khi chưa có nhà thì căn hộ đã là quá tốt, đến khi có căn hộ rồi lại muốn có biệt thự. Khi đi xe đạp thì muốn có xe máy rồi lại đòi xe hơi. Việc nàng âm mưu hại Tạ Tốn, có 2 lý do khiến Chu Chỉ Nhược làm hại Tạ Tốn. Thứ nhất, nàng chưa luyện xong Cửu Âm Chân Kinh, nếu Tạ Tốn tiết lộ ra thì giang hồ võ lâm sẽ truy sát nàng để đoạt kiếm ỷ thiên và đao Đồ Long. Thứ hai, chữ hận trong con người nàng quá lớn, nó che lấp hết tất cả suy nghĩ của nàng từ khi Trương Vô Kỵ bỏ nàng đi lúc 2 người đang làm lễ cưới. Tại sao Triệu Mẫn lại chọn đúng lúc Trương Vô Kỵ và Chu Chỉ Nhược thành hôn để ngăn cản, trong khi nàng có thể làm việc đó sớm hơn? Chỉ có một câu trả lời duy nhất, Triệu Mẫn căm hận Chu Chỉ Nhược vì đã ám hại nàng trên đảo Linh Xà nên muốn hạ nhục nàng. Trước mặt bao nhiêu người từ các môn phái, Chu Chỉ Nhược đã bị Triệu Mẫn nẫng mất người thân cuối cùng của nàng, dồn nàng đến đường cùng. Không những vậy, Trương Vô Kỵ còn công khai bênh, bồi nhí giữa Thanh Thiên Bạch Nhật trước toàn thể đại diện võ lâm giang hồ. Chu Chỉ Nhược thừa hiểu rằng, trong mắt của toàn thể võ lâm giang hồ, nàng cao giá hơn Triệu Mẫn, vậy mà lại phải thua. Thử hỏi có điều gì làm thanh danh bị vấy bẩn hơn? Nàng không hận Trương Vô Kỵ thấu xương mới là lạ. Nàng muốn Trương Vô Kỵ phải thấu hiểu điều đó bằng cách ra tay mưu sát Tạ Tốn để chàng hiểu được nỗi đau khi mất người thân là thế nào. Cuối cùng, rất may cho nàng, Tạ Tốn không chết, oan nghiệt mà nàng gây ra cũng chưa quá nặng. Ngoài ra,
Những hành động như vờ bị thương để không phải làm hại đến Ân Ly, không trả thù Đinh Mẫn Quân khi nàng lên làm trưởng môn, đứng ra bảo vệ cho tất cả các đệ tử trong phái Nga Mi khi bị Kim Hoa bà bức bách. Liệu có phải là hành động của nhân vật Ngụy Quân Tử, phản diện chăng? Đặt trong từng hoàn cảnh cụ thể, những việc Chu Chỉ Nhược làm đều có nguyên nhân của nó, mà đa phần là do hoàn cảnh mang lại. Tất nhiên, không phải tất cả hành động sai trái của nàng đều do khách quan, cũng có những việc do nàng tự gây ra, nhưng cuối cùng nàng đã sám hối, đã dũng cảm thừa nhận tất cả, cái thiện trong con người nàng đã chiến thắng. Nếu so sánh Chu Chỉ Nhược với các nhân vật khác như Thành Côn, Trần Hữu Lượng, Tống Thanh Thư, Đinh Mẫn Quân, Chu Trường Linh, Chu Cửu Chân, Hà Thái Sung, Ban Thục Nhàn, thì sẽ thấy rõ ai là chính, ai là tà, ai là quân tử, ai là tiểu nhân. Cá nhân tôi không cho rằng Chu Chỉ Nhược xấu, ác, tôi chỉ cho rằng nàng mắc phải nhiều sai lầm mang tính dây chuyền mà thôi. Triệu Mẫn thì sao? Trái ngược hoàn toàn với Chu Chỉ Nhược, Triệu Mẫn là cành vàng lá mọc trong phủ Nhữ Dương Vương. Nàng sinh ra trong nhung lụa, không thiếu thốn bất cứ thứ gì, có đầy đủ tình thương từ cha mẹ, anh trai. Trong vương phủ, vô số người hầu kẻ hạ, liệu ai dám trái ý nàng? Đến ngay cả cha nàng, anh nàng cũng phải chịu thua khi nàng dọa tự tử. Nói vậy không có nghĩa là tôi đề cao Chu Chỉ Nhược và hạ thấp Triệu Mẫn, mà tôi chỉ muốn bàn về Triệu Mẫn trên các khía cạnh tương tự như với Chu Chỉ Nhược. Triệu Mẫn là người thông minh, mưu trí, hạ độc các cao thủ của Minh giáo, lừa Trương Vô Kỵ ngã xuống hầm tối, minh oan cho Trương Vô Kỵ không giết Mạc Thanh Cốc, bắt bài Thiếu Lâm muốn giữ Tạ Tốn để chiếm Đồ Long Đao. Ấn tượng nhất của tôi về sự thông minh của Triệu Mẫn là việc nàng phá đám cưới của Chu Chỉ Nhược. Biết trước rằng có nhiều cao thủ từ nhiều môn phái, mà đa phần có thù oán với nàng, Triệu Mẫn vẫn đến đám cưới mà không cần thuộc hạ bảo vệ. Tại sao lại như vậy? Vì nàng quá hiểu con người Trương Vô Kỵ, nàng biết Trương Vô Kỵ nghi nàng giết Ân Ly, nhưng khi gặp lại nàng, Trương Vô Kỵ vẫn không trả thù. Nếu trong đám cưới có bất kỳ ai ra tay với nàng, Trương Vô Kỵ sẽ bảo vệ nàng. Đây là cách hạ nhục và rửa hận hay nhất của Triệu Mẫn đối với Chu Chỉ Nhược. Có một chi tiết mà Triệu Mẫn không tính toán được là người ra tay với nàng lại chính là Chu Chỉ Nhược. Nàng chủ quan vì không biết rằng Chu Chỉ Nhược đã học Cửu Âm Chân Kinh dẫn đến suýt mất mạng. Trong cái rồi lại có cái may, tuy nàng bị thương vì Chu Chỉ Nhược nhưng Trương Vô Kỵ công khai bên hát vực nàng trước đại diện của toàn thể võ lâm giang hồ. Quả là không có cách gì loại bỏ tình địch hay hơn. Chu Chỉ Nhược loại bỏ tình địch Ân Ly một cách không thể chấp nhận được, còn Triệu Mẫn loại bỏ tình địch một cách không ai ngờ đến. Triệu Mẫn cũng là người tàn nhẫn, thủ đoạn, hạ độc Trương Vô Kỵ và Minh giáo, mạo nhận là Minh giáo để tiêu diệt Thiếu Lâm và Võ Đang, học lén võ công của các môn phái, chặt ngón tay của các cao thủ võ lâm, định rạch mặt Chu Chỉ Nhược. Thậm chí nàng còn muốn bắt chước tổ tiên mình giết thật nhiều người để gây dựng sự nghiệp. Cái hay của Triệu Mẫn là ở chỗ trước khi gặp Trương Vô Kỵ, nàng chỉ muốn giết chàng, tiêu diệt võ lâm, nhưng sau khi gặp chàng, nàng đã thay đổi hoàn toàn. Quan niệm, xuất giá tòng phu, là như vậy đấy. Triệu Mẫn bỏ nhà theo Trương Vô Kỵ, từ hoàn cảnh xuất thân của Chu Chỉ Nhược và Triệu Mẫn. Có thể hiểu được tính cách của cả hai nàng. Triệu Mẫn từ nhỏ muốn gì được nấy, nên nàng công khai chuyện tình cảm, sẵn sàng rũ bỏ tất cả để theo Trương Vô Kỵ. Chu Chỉ Nhược không được may mắn như vậy, nhiều việc nàng muốn làm nhưng không thể làm, nhiều việc nàng không muốn làm nhưng lại buộc phải làm, nên nàng phải khéo léo thậm chí đóng kịch để được toại nguyện. Điều này vô hình chung đã dẫn đến lý luận rằng Triệu Mẫn xứng đáng hơn Chu Chỉ Nhược trong tình yêu vì nàng dám vứt bỏ tất cả gia đình, danh vọng, quyền lực để theo Trương Vô Kỵ, còn Chu Chỉ Nhược thì không, nàng không dám hy sinh danh vọng, sự nghiệp để đổi lấy tình yêu. Bản thân tôi thấy rằng cả hai đều xứng đáng như nhau. Một điều thú vị là trong nhiều sự kiện, Triệu Mẫn luôn đi trước Chu Chỉ Nhược một bước. Triệu Mẫn sử dụng thập hương nhuyễn cân tán, thì Chu Chỉ Nhược cũng sử dụng thập hương nhuyễn cân tán. Triệu Mẫn rạch mặt tình địch nhưng không thành, thì Chu Chỉ Nhược cũng rạch mặt tình địch thành công. Triệu Mẫn gây oán thù với Nga Mi và Chu Chỉ Nhược khi bắt nhốt họ trong chùa Vạn An. Chu Chỉ Nhược cũng gây oán thù với Triệu Mẫn khi đổ lỗi cho nàng làm hại Ân Ly. Triệu Mẫn thú nhận với Trương Vô Kỵ về nhiều lỗi lầm của mình. Chu Chỉ Nhược cũng sám hối về những sai trái của nàng, thậm chí nàng còn bất chấp cả lời thề độc địa với sư phụ để đến với Trương Vô Kỵ. Tình yêu của cả hai nàng với Trương Vô Kỵ có thể đúc kết từ một câu ca dao sau: mẹ cho bú mớm nâng niu, tội trời thì chịu, chẳng yêu bằng chồng. Vậy có nên kết luận rằng Triệu Mẫn xứng đáng hơn Chu Chỉ Nhược trong tình yêu hay không?
Trên đây là câu chuyện về Chu Chỉ Nhược và Triệu Mẫn trong tác phẩm ỷ Thiên Đồ Long Ký của nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần bình luận để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.